Pháp âm nguyên thủy. Xin trân trọng giới thiệu Actually, I was planning to give the Dhamma talk. The topic was the 7 benefits of Vipassana Tripurana practice. But since the yogis do not understand how to report when they can do meditation, that's why today I decided to give the Dhamma talk. How to report and properly create the meditation. Thì theo dự kiến ngày hôm nay của chúng ta, cái bài pháp thoại là về 7 lợi ích của thiền tứ niệm xứ. Thế nhưng mà vì tôi nhận thấy là đa số các thiền sinh chúng ta thì mọi người chưa biết cách là chúng ta chỉnh pháp cho nó thích hợp. Thế nên là tôi quyết định thay vào cái chủ đề, tức là để hướng dẫn cho chúng ta cái cách thức chỉnh pháp và cái cách thức của chúng ta quan sát và chỉnh pháp cho nó phù hợp. Yogis, the Vietnamese yogis practice in many different methods, many different ways. Some yogis practice the breathing in, breathing out. Some yogis practice Vidava. Some yogis practice with the Vinga method. Some yogis practice the Siddha Vipassana. Some yogis practice rising, falling. So when they can do interview, then they don't know how to report. They don't know what is very important experience for the teacher, what is not. The secondary experience, they don't know. Then sometimes take more time. Also, even though we explain, they don't understand. That's why today I'm going to explain more about how to report. Thế thì tôi nhận thấy là trong số các thiền sư Việt Nam chúng ta thì chúng ta thực hành rất là nhiều các cái pháp môn khác nhau. Nào thì là niệm thọ của ngài Goenka, nào thì là chúng ta quán về hơi thở, thế rồi là có những người thì theo tịnh độ chúng ta niệm hồng danh Phật, thế rồi có những người thì quán tâm, và một số người thì cũng đã học phổ xẹp trước đây. Thế nhưng mà đến khi mà chính pháp thì mọi người lại không biết cách
nói để cho thiền sư nghe là những cái kinh nghiệm nào là ưu tiên cần phải nói, những cái kinh nghiệm nào là quan trọng, thế còn cái kinh nghiệm nào là thứ yếu chúng ta nói sau. Đâm ra là nhiều khi chúng ta nói dài thế nhưng mà lại không đi vào cái trọng tâm của vấn đề. Chính vì vậy mà buổi hôm nay thì tôi sẽ giải thích về cái cách thức để giúp chúng ta trình pháp cho nó phù hợp, đi thẳng vào trọng tâm vấn đề. So Sayogi said, when practice breathing in, breathing out, when practice Siddha Vipassana, when practice the going up that sensation, when practice beautiful, so I don't have any problem with the pain. So I know your pain, but when practice rising falling, I cannot sit 1 hour and feel a lot of pain. So I explained to the yogis. So even though you practice breathing in, breathing out, Siddha Vipassana, the other method, but you will see the pain as usual. So for example today, so one yogi came, he practiced breathing in, breathing out, but he said he was very pain, sometimes he shouted. So sometimes like a tornado, his ears almost explode. So he feel very pain. So that's why if the yogis do not have experience, so very hard to explain. That's why today I would like to explain. Thế thì mọi người thấy là có những người thì người ta thực hành về niệm thọ, niệm tâm rồi là tịnh độ, và các cái pháp môn khác thì người ta nói là nói chung thì cũng không có thấy đau lắm, thế nhưng mà cứ quan sát phòng sẹt thì nó lại rất là đau. Thì cũng có thiền sinh hôm nay thì cũng có nói là vì là quan sát hơi thở thì thấy là bên tai nghe thấy những cái tiếng như là tiếng gió, tiếng bão rất là mạnh, làm đau hết cả tai. Thế thì những cái kinh nghiệm như vậy thì thiền sinh cũng chưa với cái cách mà quan sát và nói để cho thiền sư hiểu và để có thể đưa ra những cái câu trả lời thích hợp đúng vào cái trọng tâm của vấn đề. Chính vì vậy mà tôi muốn giải thích một cách nó rõ ràng hơn cho đại chúng chúng ta. When you do Vipassana, so Vipassana means also there are a lot of meaning. Right? So now you are doing Vipassana. So I asking you to do Vipassana, observing the rising falling. So I already explained the 4 foundations of mindfulness: Kaya, Vedana, Siddha, Dhamma. When you do Vipassana, like today you are doing rising falling, you see, you observe the Kaya body, you observe the feeling, you observe the mind, you observe the Dhamma. So the body, I already explained, the body sometimes a lot of different experience, like tight, sometimes heavy, sometimes pain. So then when you feel pain, you observe the Vedana. Sometimes Vedana also can be present sensation, Dukkha Vedana, present sensation, Dukkha Vedana, and present sensation. Then the mind, wandering mind, thinking mind, unready mind, planning mind, the general object, seeing. So when you do Vipassana, you cannot avoid these 4 things. You will see the body object, then you will see the Sukha Vedana, the present sensation, you will see the Dukkha Vedana, a present sensation, you will see the mind, sometimes peaceful mind, calm mind, sometimes happy mind, unhappy mind, wandering mind, thinking mind, so general object, seeing, hearing. Those kind of 4 things you will see, you cannot avoid it. That's why yogi should understand what you are doing. Thế thì quý vị biết là chúng ta ở đây là chúng ta hành thiền minh sát.
hay nói một cách khác tức là chúng ta đang hành thiền tứ niệm xứ. Và tứ niệm xứ như tôi đã trình bày trong các cái buổi phát thoại trước đây thì là nó không chỉ có một mà chúng ta có 4 cái đối tượng cần phải quan sát, đó là thân, là thọ, là tâm và pháp. Vậy thì cái đối tượng mà chúng ta đang quan sát ở đây tức là phòng xẹp, nó thuộc về thân. Nhưng mà khi chúng ta quan sát phòng xẹp thì không phải là chúng ta chỉ thấy có phòng xẹp, chúng ta sẽ thấy có những cái cảm thọ nó sanh khởi, đó là cảm thọ lạc hay là cảm thọ khổ, chúng ta cảm thấy thoải mái hay là dễ chịu, vân vân. Thì như vậy là đó là cái đối tượng nó thuộc về thọ. Thế rồi là các cái tâm, các cái suy nghĩ nó sanh khởi, thì lúc này là chúng ta ghi nhận được thì nó thuộc về tâm. Và nếu mà chúng ta ghi nhận được các cái hiện tượng nó sanh khởi một cách nó sanh khởi thông qua 6 căn: mắt, tai, lưỡi, thân, ý, vân vân, thì như vậy là chúng ta đang quan pháp. Như vậy là mặc dù chúng ta quan sát là đối tượng phòng xẹp, nhưng mà các cái đối tượng khác trên thân và tâm của chúng ta nó cũng sanh khởi. Vậy thì cái thiền minh sát của chúng ta ở đây tức là chúng ta không phải là tránh các cái đối tượng, không thể nào chúng ta tránh được các cái đối tượng, mà chúng ta phải quan sát các cái đối tượng này, vì là nó sanh khởi trên thân và tâm của chúng ta. Cho dù nó là dễ chịu hay là khó chịu thì chúng ta cũng đều phải quan sát. Cảm thọ cũng vậy. Thế rồi các cái suy nghĩ của chúng ta thích hay là không thích thì nó cứ sanh khởi. Nó sanh khởi là cái việc của nó, và ở đây là chúng ta cần phải quan sát được các cái đối tượng như thế này. When you can do for NW, firstly, yogi need to describe. When you observe the rising, falling, how do you see? So there are many hours. Like in the morning, you have the one sitting, have breakfast, you have the two sitting, after lunch, you have the one sitting, after motto, you have one sitting. So when you observe the rising, falling, you don't need to record every sitting. You have to choose one you feel best your sitting meditation. When you observe the rising, falling, which sitting time wise you see the rising, falling best, then you can choose the one, then you can report about the rising, falling. Thế thì quý vị ở đây thấy là chúng ta phải ưu tiên cho phòng xẹp là để chúng ta chỉnh pháp trước. Và quý vị thấy là chúng ta trong một ngày chúng ta có rất là nhiều các cái thời thiền, một thời thiền sớm vào buổi sáng, sau đó là dùng bữa sáng xong thì là chúng ta có cái thời thiền kế tiếp vào lúc 7:30. Thế rồi là đến 9:30 thì chúng ta có cái thời thiền nữa, và rồi là đầu giờ chiều thì cũng một thời thiền, rồi lúc 3 giờ chúng ta lại ngồi nữa. Thì như vậy là trong một ngày chúng ta nói tóm lại là chúng ta có rất nhiều các cái thời thiền khác nhau. Thì ở đây không phải là cái thời thiền nào chúng ta cũng chỉnh pháp, mà chúng ta cần phải chọn ra cái thời thiền nào tóm lại là chúng ta quan sát thấy nó rõ rệt nhất, nó có nhiều các cái kinh nghiệm đáng để cho chúng ta chỉnh pháp, thì chúng ta quan sát, chúng ta tổng hợp lại và chúng ta thấy những cái nào mà cần phải tháo gỡ thì là chúng ta sẽ nói lên cho thiền sư để thiền sư biết những cái tiến trình quan sát đó nó ra làm sao. Thì như vậy là qua những cái thời gian ngồi thiền trong ngày thì quý vị chọn cái thời điểm, một cái thời ngồi thiền thích hợp mà chúng ta cảm thấy là rõ rệt nhất, có những cái kinh nghiệm đáng để chỉnh pháp thì quý vị trình bày về cái kinh nghiệm của thời thiền đó. When you observe the rising, falling, so you can see many kind of movement, many kind of rising, falling. Of course, you don't need to remember exactly every day, but if you observe carefully, rising, falling, then you can see, you can remember. When you report about rising, falling, then the teacher can understand how much concentration you have, how much mindfulness you have, because
the way you see the rising falling is already included your relation experience, then you can know. That's why reporting about rising falling is very important. That's why when you come to interview, you should say about rising falling first. Thế thì cái lý do mà tại sao mà chúng ta phải nói về cái kinh nghiệm bồng xẻ, vì quý vị sẽ thấy là chúng ta sẽ có rất nhiều các cái kinh nghiệm bồng xẻ. Trong cái bồng xẻ đó chúng ta quan sát được rất là nhiều các cái chuyển động bồng vân và xẻ vân. Thế thì khi mà chúng ta nói lên một cái kinh nghiệm như thế này thì là nó sẽ diễn ra trong cả một cái tiến trình quan sát của bồng và rồi tiến trình quan sát của cái việc xẻ. Và khi nghe quý vị trình bày như vậy thì tôi sẽ biết là chúng ta sẽ đạt được bao nhiêu cái mức độ chánh niệm cũng như là cái xác định trong cái việc quan sát thông qua cái việc của quý vị trình bày. Thế để rồi chúng tôi có thể đánh giá được cái mức độ thiền sinh và để đưa ra những cái giải đáp cho thiền sinh một cách tốt nhất. Chính vì vậy mà khi quý vị trình bày thì cái ưu tiên đầu tiên đó là chúng ta phải nói về cái kinh nghiệm bồng xẻ của mình, nguyên cả cái tiến trình mà chúng ta quan sát để giúp cho thiền sư sẽ có thể đưa ra được những cái giải đáp thích hợp. Today, Vayogi came to report 2 times. Every time the yogi said, I see the nice and pleasant way. So when we ask that, I see the nice and pleasant way, then we ask them the primary object, rising, falling, or breathing out. The yogi doesn't want to report about rising, falling, or breathing out. So if the yogi doesn't want to report primary object, seeing the rising, falling, we cannot prove. Because I know she understands nice and pleasant way from the book, from the talk, from the discussion, from the parents. So if you really report about rising, falling, we understand the yogi seeing and have the, when you report or the yogi have the book concentration, the yogi start understanding between Nama, Rupa, the yogi understanding cause and effect, the yogi start understanding the right and passing away, the yogi understanding the right and passing away much clear. So if you observe the rising falling, there are many information included in the rising falling. That's why we can decide what the yogi have experienced, then we can prove. Thế thì quý vị thấy là ví dụ như ngày hôm nay thì là có một thiền sinh tới trích pháp 2 lần và đều nói về việc sanh diệt. Thế nhưng mà khi tôi hỏi cụ thể, tức là quan sát cái đối tượng chính ở đây là bồng xẻ hay là huyết hợp như thế nào thì đề nghị nói cho biết, thì cái thiền sinh đó lại không có nói rõ được về các cái đối tượng chính như thế này. Thì nếu mà như vậy thì rất là khó để có thể nói là cái thiền sinh đó thấy cái sự sanh diệt hay là thấy cái việc sanh diệt này nó là như thế nào, thấy từ sách vở, thấy qua trao đổi hay là qua các cái bài phát họa hay là cái kinh nghiệm thực chứng của mình. Thế thì quý vị thấy là nếu như chúng ta có thể quan sát được chi tiết, cụ thể và chúng ta trình bày một cách rõ ràng cho thiền sư, thì khi mà chúng ta trình bày như vậy thì các cái như là chúng ta thấy được sanh diệt, chúng ta thấy được nhân quả, chúng ta tức là chúng ta thấy được danh sắc vân vân, thì là nó cũng đã tự động nó bao gồm trong đó. Và rồi là qua cái việc mà quý vị nói thì là chúng tôi sẽ đánh giá được là có phải là thực sự quý vị thấy cái đó thông qua cái kinh nghiệm trực tiếp của mình, thông qua cái việc quan sát của mình hay không. Vì nếu mà quý vị trình bày một cách càng cụ thể, càng rõ ràng thì cái điều đó sẽ giúp cho thiền sư có một cái đánh giá chính xác về cái kinh nghiệm của quý vị. Yogi, when they came to interview, they said, I observed the rising falling the same every day. The
Right then falling movement, move the same day, every day. When I do walking meditation, lifting, moving forward, releasing, are the same. So if the experience, let's say, we were not asked you to sit the whole day, 1 hour, we were not asked you to see the long sitting. So because every outline falling, every lifting, moving forward, releasing, every standing, turning, stretching, bending, every time you note, you see the experience differently. That's why we ask the yogi to observe every day carefully. Thế rồi là quý vị cũng thấy là có một cái thiền sinh khác thì đến Trịnh Pháp còn nói rằng là cái kinh nghiệm về phòng trà của con cũng như là cái kinh nghiệm trong việc đi kinh hành thì nó cũng giống nhau, thời nào cũng thế, chẳng có cái gì nó mới cả. Nhưng mà quý vị thấy là kỳ thực thì trong mỗi thời thiền cái việc phòng trà không cái thời nào giống thời nào, thời tốt, thời xấu, thời như thế này có cái thời nó thấy khác, vì mỗi một cái kinh nghiệm, không kinh nghiệm nào giống kinh nghiệm nào, bản chất của cái vấn đề nó là như vậy, không có cái nào giống cái nào. Thì nếu như mà nó giống nhau, thời trước cũng giống thời sau, thì quý vị cũng chẳng phải yêu cầu ngồi lâu làm gì, cũng chẳng phải là ngồi hết thời này đến thời khác là gì. Chúng ta chỉ cần ngồi một thời là chúng ta biết rồi, vì là nó giống nhau cả. Nhưng mà thực tế là nó không có giống nhau. Thời trước, thời sau không có giống nhau. Thời trước thì tốt, thời sau thì xấu. Có thời trước thì xấu, thời sau thì tốt, vân vân. Thì chính vì vậy mà chúng ta mới phải ngồi thiền một cách liên tục, thời này qua thời khác. Và cái kinh nghiệm của chúng ta cũng là khác nhau trong mỗi thời. Và cái việc chúng ta đi kinh hành, chúng ta quan sát cái dẫn bước nào cũng vậy. Rồi những cái lúc mà chúng ta đứng lại, chúng ta xoay người, cũng chẳng cái xoay nào giống cái xoay nào, cũng chẳng có cái nào cái đứng nào giống cái đứng nào cả. Nó là thay đổi, nó là khác nhau. Thì chính vì vậy mà chúng ta phải quan sát một cách kỹ càng và cụ thể hơn. Yogis, when they come to interview, they report very seriously. To me, they observe the object very seriously. That's why they can report about rising, falling very well. So when the yogis report about rising, falling very clear, then we give more time to explain how to observe, also we take seriously. Because the yogi observe the object very seriously, see the experience very well. So then also we give time to explain. But when the yogis do not observe the rising falling very well, they can't do report. Say here and there. So very hard to get the expression. That's why observing the object very carefully when they report, say the clarity is very important. Thế thì quý vị thấy là nếu mà chúng ta quan sát một cách nghiêm túc, một cách cẩn thận đó, thì đến khi mà chúng ta trình pháp, những cái kinh nghiệm của chúng ta nó được trình bày một cách rất là rõ ràng, rất là cụ thể. Mà dựa trên những cái kinh nghiệm rõ ràng và cụ thể đó thì chúng tôi có thể đưa ra được các cái giải thích hay là các cái giải đáp giúp cho các thiền sinh đó để có thể có được cái sự thiền tập tốt hơn, có được cái sự tiến bộ tốt hơn. Thế còn nếu như mà chúng ta chỉ có thực hành một cách nó hời hợt, chúng ta quan sát nó không có được kỹ càng, thì đến khi mà chúng ta trình pháp thì chúng ta cũng không có biết nói cái gì. Bây giờ chúng ta lại nói sang cái này cái kia mà nó lại không đi vào cái vấn đề cần phải nói cho thiền sư biết. Thì chính vì vậy mà cái thiền tập của chúng ta nó khó có cái sự tiến bộ. Thì ở đây nó đòi hỏi là chúng ta phải thực hành một cách và quan sát một cách cẩn thận kỹ càng. Ví dụ là chúng ta rất là nghiêm túc trong cái khi mà mình đi kinh hành hay là ngồi thiền, thì rồi chúng ta có được một cái kinh nghiệm và trình bày một cách rõ ràng cho thiền sư và giúp thiền sư đưa ra được cái giải thích cụ thể cho các thiền sinh. When you are watching the rising falling,
carefully, even within 1 hour, you have a lot of seeing the pollen experience. Even when we give you about 10 minutes, the time is not enough because you have many things to report, many things to say. Saying that you can observe the rising pollen, then also you can see the other object, wandering, thinking, feeling, hearing, seeing, and you can observe, you can know very well. So that's why observing the rising pollen is very important. Even though you interested in watching the 1 hour rising pollen, you can see many kind of experience, movement, rising pollen. Thế thì quý vị thấy là nếu như mà chúng ta quan sát thật là tốt trong 1 giờ đồng hồ thì chúng ta sẽ có rất nhiều thứ để nói. Thậm chí là nếu mà ở đây thông thường là thông thường là chúng tôi là dành cho thí sinh 10 phút để nói về kinh nghiệm của mình, thì ngay cả 10 phút đó cũng không đủ để cho thí sinh nó chỉ cần hết cái kinh nghiệm của mình. Mặc dù là cái người đó chỉ có thể, mặc dù người đó là chỉ nói về cái thời thiền vừa rồi ngồi trong 1 giờ thôi, nhưng mà trong 1 giờ đó người đó đã quan sát được rất là tốt, có được rất nhiều các cái kinh nghiệm, không chỉ là về phòng xẹp mà còn cả về các cái đối tượng khác nữa. Vì đây là đối tượng của chúng ta là bao gồm cả 4 cái: thân, thọ, tâm, pháp. Thế rồi là chúng ta còn biết cả về các cái cảm thọ trên thân, trên tâm. Thế rồi chúng ta biết cả và về các cái vọng tưởng, các cái phóng tâm, suy nghĩ, và rồi là các cái hiện tượng khác sinh khởi tại các cái giác quan cũng như là các cái căn của chúng ta. Thì chính vì vậy, nếu như chúng ta quan sát thật là tốt về phòng xẹp trong 1 giờ đồng hồ thì quý vị không chỉ thấy phòng xẹp mà quý vị còn thấy các cái đối tượng phụ khác, và quý vị có thể chính pháp về các cái đối tượng này. Chính vì vậy mà cái việc quan sát phòng xẹp ở đây nó rất là quan trọng, nó giúp chúng ta không chỉ biết về phòng xẹp mà còn các cái đối tượng liên quan khác. You observe the rising pollen means you observe the wire air element. So air element, the move many different ways. Not only the single, many different ways. Sometimes I have to see another rising very high. Sometimes the rising rises like a wave, slowly. Sometimes falling down slowly, sometimes very quick. Another falling, relax. Sometimes very heavy, sometimes pain. So sometimes there are like rotating. So there are many movement, air movement you can see. So but of course, when you do not observe carefully, or if you do not have the contemplation mindfulness, you will not see it. If you observe carefully, you have the contemplation mindfulness. Every time observing the rising pollen is very, very interesting. A lot of movement, a lot of experience. Thế thì quý vị thấy ở đây đó là chúng ta quan sát về phòng xẹp, thì đó là cái chuyển động của bụng. Sở dĩ là có chuyển động của bụng như thế này là do cái yếu tố gió, hay là người ta gọi là phong đại, Vayu Dhatu. Thì cái yếu tố phong đại này nó được thể hiện dưới nhiều các cái dạng thức khác nhau, chứ không phải là chỉ đơn thuần là một cái cách thức nào đó. Thì ở đây là chúng ta thấy thì có những lúc thì là chúng ta cảm thấy nó bồng bềnh, có những lúc thì là như sóng biển, có những lúc là như là gió nổi, vân vân. Lúc thì bồng lên chúng ta cảm thấy nó căng, bây giờ là lúc xẹp lại thì chúng ta cảm thấy nó nhẹ nhàng, nó thoải mái. Và như vậy là quý vị thấy là nó biểu hiện dưới nhiều các cái hình thức khác nhau. Và nếu như chúng ta không có chánh niệm tốt, chúng ta không có cái sức định, cái sự quan sát tốt, thì không thể nào chúng ta thấy được các cái biểu hiện khác nhau của yếu tố gió này. Thì chính vì vậy mà nó đòi hỏi chúng ta cần phải quan sát tốt cái việc phòng xẹp, để rồi chỉ thông qua phòng xẹp thôi thì chúng ta cũng có rất nhiều cái kinh nghiệm liên quan để nói đến nó. Mặc dù chỉ là cái yếu tố gió thôi, yếu tố phong đạo thôi, nhưng mà chúng ta cũng
có nhiều cái để nói liên quan tới cái yếu tố gió này. When you carefully watch the rising body, at the same time you see that your mind. Even though you observe the rising body very carefully, movement, sometimes you only see the rising body a few times, then your mind goes away, thinking someday, analyzing someday, planning someday. Then sometimes you realize very quickly, sometimes you realize later, sometimes you realize that the planning wandering mind very long, but very long, you got to realize. So when you are watching the rising body carefully, then when you are thinking, wandering, planning, analyzing mind, then you can see it. Sometimes you have time to observe thinking, planning, sometimes you have time because the mind is so quick and you just go to the rising body. So means when you are seeing the rising body also you see the how quickly our mind goes away, how fast and we see the mind. Thế thì trong lúc quan sát tổng thể như thế này thì chúng ta cũng sẽ quan sát được tâm của mình. Quý vị thấy là chúng ta tập trung trên tổng thể một lúc thì là chúng ta sẽ thấy là cái tâm của chúng ta nó lập tức nó phóng ra, nó suy nghĩ cái chuyện này chuyện kia, nó lên kế hoạch rồi là nó bàn tính cái này cái khác. Thì như vậy là chúng ta thấy là cái tâm của mình nó luôn luôn nó bắt cái đối tượng này đối tượng khác. Thì nếu mà quý vị quan sát tốt được tổng thể thì quý vị cũng sẽ nhận ra được cái tâm của mình. Thì quý vị thấy là có những lúc thì chúng ta bắt được nó kịp thời, có những lúc thì chúng ta bắt sau, nó xảy ra được một lúc rồi thì chúng ta mới nhận ra mình vừa rồi phóng tâm. Thế rồi có những lúc quý vị thấy là mình quan sát nó thì nó lại biến mất, nó không còn nữa. Thì có những lúc thì nó lại diễn ra rất là dài, mặc dù là chúng ta quan sát nhưng mà nó cứ lặp đi lặp lại, nó chưa có biến đi. Thì như vậy là quý vị thấy mặc dù là chúng ta quan sát cái tổng thể nhưng chúng ta cũng nhận ra cái bản chất của tâm nó nhanh như thế nào. Chúng ta thấy là cái tâm của chúng ta nó hoạt động rất là nhanh, không phải lúc nào chúng ta cũng bắt ngay được đúng với cái việc sinh khởi của nó. Có những lúc chúng ta bắt trước, có những lúc chúng ta bắt sau. Thế rồi có những lúc là chúng ta quan sát nó thì nó diệt đi, có những lúc chúng ta quan sát nó không diệt đi mà nó còn diễn ra cái khoảng thời gian nữa. Thì chính vì vậy khi mà quan sát tổng thể thì quý vị cũng nhận ra được tâm của mình. When yogi came to report, saying, I observe the breathing in, breathing out. So then the yogi said, I can observe the breathing in, breathing out 1 hour without anything in mind. So you can see, so yogi can observe the breathing in, breathing out without only wandering mind for 1 hour. So we are observing the four foundation of mindfulness, observing the body, observing the mind, feeling, the general object. So if we do not know how to observe the mind or feeling, the yogi observe the one object for 1 hour without anything in mind. So means we are not really practicing the four foundation of mindfulness. Có thiền sinh thì lại nói là con quan sát trong 1 giờ đồng hồ mà không có các cái suy nghĩ nó sinh khởi. Thì quý vị thấy điều này thế nào? Thì quý vị biết rằng là chúng ta có 4 đối tượng: thân, họ, tâm và pháp. Thì nếu mà không có suy nghĩ thì tức là cái đối tượng tâm nó không có, đúng không? Vì suy nghĩ là nó không phải tâm. Vậy thì Đức Phật thì đã chỉ dạy cho chúng ta là có 4 đối tượng. Mà nếu mà chúng ta chỉ có quan sát cái đối tượng cùng xẹp là thân thôi, không có suy nghĩ sanh khởi, thì như vậy là chúng ta chỉ có thực hành có một thứ nữa, chúng ta chỉ có quan sát thân, thế còn tâm không thấy nữa. Như vậy là không phải là thiền tứ niệm xứ nữa, mà là thiền nhất xứ. Thế đâm ra là ở đây là chúng ta biết là mình đang quan sát về lý sát về tứ niệm xứ,
nó không phải là một mà nó có cả bốn. Trong khi chúng ta quan sát thì có cả những cái suy nghĩ phóng tâm này. Sanyo is in report saying, I have a lot of wandering mind, thinking mind. I have a lot of akusala thinking mind. So we are not complaining about the mind, about the thinking. So we are observing the mind. It doesn't matter you have the kusala thinking or akusala thinking. The Buddha already explained. We just observe it. Thinking. So we don't need to ask the question why, how. The Buddha already accepted. When you are thinking, just like thinking, doesn't matter kusala thinking or akusala thinking. So then you can go back to the night calling, because we are practicing the four foundation of mindfulness. We cannot control the mind. The mind go here and there, whatever it likes. So the mind is always like this. So even though we complain the mind, we cannot do anything. So best way is when you realize no thinking, planning. So then it is stop, go back to the rising, falling. Thế thì quý vị thấy là có những người ta thấy cái vọng tưởng của tâm là cái suy nghĩ nó xảy ra nhiều quá. Thế rồi người ta thấy là những cái suy nghĩ này nó lại là những cái suy nghĩ bất thiện. Thế là người ta lại phàn nàn, người ta kêu ca, ngồi thiền tại sao lại nhiều suy nghĩ thế, tâm bất thiện sinh khởi nhiều thế. Thế thì ở đây quý vị thấy là cái tâm nó sinh khởi là theo cái bản chất của nó. Vấn đề không phải là tốt xấu, mà vấn đề ở đây là chúng ta ghi nhận được cái sự sinh khởi của nó, chứ chúng ta không thể kiểm soát được nó. Tâm của chúng ta nó cứ thích sinh khởi là nó sinh khởi, chứ nó không phù hợp của chúng ta. Ở đây chúng ta không có cái cách nào mà để chúng ta có thể kiểm soát được tâm mình. Tâm của chúng ta bản chất của nó là gì? Bản chất của nó là đi đây đi kia, nó phóng chỗ này phóng chỗ khác. Nhưng mà cái nhiệm vụ của chúng ta là sao? Là chúng ta phải nắm bắt được nó khi mà nó sinh khởi. Khi nó sinh khởi, chúng ta biết là tâm đang suy nghĩ, chúng ta nên suy nghĩ, hay là nó đang lên cái kế hoạch, thì chúng ta kế hoạch, thế rồi là chúng ta quay trở về cái đối tượng chính của mình là không xẻ, chứ không phải là chúng ta lại kêu ca phàn nàn, tại sao lại nhiều suy nghĩ thế rồi là suy nghĩ tại sao lại toàn những cái chuyện bất thiện. Thì có những cái người ta cứ thấy suy nghĩ là không thích, mà suy nghĩ bất thiện thì người ta lại càng không thích nữa. Và ở đây là chúng ta cần phải ghi nhận cái sự sinh khởi của nó, chúng ta ghi nhận đúng với cái bản chất của tâm khi mà nó sinh khởi, chúng ta nên suy nghĩ và sau đó quay trở về không xẻ khi mà suy nghĩ đã qua đi. When you report, you look to see where observing the rising falling, I see the thinking mind, wandering mind, planning mind, criticizing mind, analyzing mind, akusala mind. Where I observe the mind, it doesn't stop. Sometimes I want to think more, so I want to analyze more. Sometimes I can stop the thinking one day, only a few days, then the thinking stop. For me, when you record the object, when you observe the object, you have the more thinking or less thinking. Sometimes you observe that only one time, stop. So we are not asking you have a lot of akusala thinking or kusala thinking. We are asking, when you observe the mind, how many times you observe? When you observe, you will see more thinking, or sometimes you cannot stop. Thinking mind coming. And when you observe it, what happens? Thinking mind coming, you observe it. Then finally, you cannot stop, then you just go back to the rising, falling, or you observe the mind and you stop, or cannot stop and you go back to rising, falling. You have to see very clearly. Thế thì quý vị thấy là khi mà chúng ta quan sát, chúng ta nhận ra tâm của mình. Tâm của chúng ta là nó suy nghĩ, nó làm đủ cái chuyện này, chuyện kia, nó lên kế hoạch, nó bàn tính cái này, cái khác. Thế thì vấn đề ở đây thì có những lúc cái đó nó là thiện hay là bất thiện,
Thế thì không phải là cái vấn đề ở đây là chúng ta cần phải có các cái suy nghĩ thiện hay là bất thiện. Cái vấn đề không phải là như vậy, mà vấn đề ở đây là chúng ta phải ghi nhận được các cái suy nghĩ đó để rồi là quý vị thấy xem là nó như thế nào. Khi mà chúng ta ghi nhận được suy nghĩ thì nó dừng lại, có những lúc thì như vậy. Khi chúng ta ghi nhận được thì nó lại cứ tiếp tục hết cái này đến cái khác triền miên. Thế rồi khi chúng ta ghi nhận được nó thì mặc dù nó vẫn xảy ra như vậy, nó vẫn tiếp tục diễn ra, nhưng mà chúng ta lại có khả năng quay về phòng xẻ. Thế rồi có những lúc thì quý vị nhận suy nghĩ nhưng mà quý vị có thấy là quý vị nó kéo theo không, hay là quý vị có thể quay trở về phòng xẻ một cách kịp thời và quý vị vẫn duy trì được ở trên cái đối tượng chính. Thì chính vì vậy là ở đây khi mà chúng ta quan sát thì chúng ta có thể có được nhiều cái kinh nghiệm. Suy nghĩ thì là nó như thế đấy, thì nhưng mà khi mà chúng ta quan sát cái điều gì nó sẽ xảy ra, nó sẽ tác động đến chúng ta như thế nào, chúng ta có quay trở về quan sát được cái đối tượng chính sau khi đã nhận ra được suy nghĩ hay không, và hay là có một cái điều gì đó nó xảy ra sau đó liệu chúng ta có biết hay không. Thì vấn đề ở đây không phải là suy nghĩ nhiều hay là suy nghĩ ít, không phải là suy nghĩ bất thiện hay là suy nghĩ thiện, mà vấn đề chúng ta phải nhận ra được cái sự sinh khởi của nó, rồi thấy sau đó là chúng ta cái gì sẽ xảy ra tiếp theo, chúng ta quan sát các cái đối tượng chính cũng như là các cái suy nghĩ nó ra làm sao. Before I came to Vienna, I was interviewed the army monk yogis in my meditation center. So when he came to report, he said, "Sharo, where was the meditation?" So I observed that I did only. I was very angry with my friend in the past. So we don't like each other. So he doesn't like me. So I don't like him. So I have very big argument with him. So that's why I came to meditation center to practice. When I was doing meditation, I thought about my experience. I was very angry. Finally, I cannot control my mind. So then I hit the floor with my hand. So then after I hit the floor with my hand, I realized. So I forgot. So I look at here and then anyone can see what I'm doing. So I close my eyes and practice. So means the yogi, he have the thinking wandering mind, entering my head. He cannot note. Then his anger became very strong. Then finally he forgot and hit the floor. Thì trước khi mà tôi sang Việt Nam thì tôi có một cái thiền sinh người Miến tới trình pháp. Thì cái thiền sinh này nói là con trước đây thì có một cái người bạn và chúng con rất là giận nhau, rất là giận. Vì là giận nhau quá thì cuối cùng là con ghét cái anh ấy quá, bây giờ là thôi ghét nhau thì cứ phải tách nhau ra. Con quyết định là chuyển thiền, hành thiền. Thế thì khi mà hành thiền thì là con cứ thấy cái khuôn mặt đó nó xuất hiện, rồi cái cơn giận của con nó nổi lên. Cứ nhìn thấy cái mặt nó là thấy ghét rồi. Nhìn mãi thì chịu không được, thế là cuối cùng là con tự nhiên là thấy là mình đấm thủng xuống sàn. Thế rồi may quá, thế là con trong tỉnh dậy, mở mắt ra thì thấy là trong thiên đường lúc này không có ai cả, chắc là đi đâu hết. May quá không có ai, không nhìn thấy là con đang đấm tay xuống sàn. Thế rồi con ngồi lại và nhắm mắt tiếp tục hành thiền. Thế thì quý vị thấy là đối với cái người thiền sinh này, cái suy nghĩ hay là cái cơn giận nó sinh khởi thì anh ta đã không biết cách niệm, đó là cái sự sinh khởi của suy nghĩ, mà anh ta lại theo cái suy nghĩ đó lấy cái hình ảnh của người bạn. Và khi mà cái đối tượng của chúng ta không thích rồi thì càng nhìn nó thì cái cơn giận nó lại càng gia tăng, và đến khi mà nó đã gia tăng một cách mạnh mẽ rồi thì lúc này mình sẽ không kiểm soát được nữa, chúng ta bị nó cuốn theo. Và nói cái điều đó để cho thấy là cái người thiền sinh này không biết cách niệm đối tượng, hay là không biết cách ghi nhận chính xác cái đối tượng của mình. Lẽ ra là cái
suy nghĩ thì nó sẽ khởi. Thì để quay về cái đối tượng hay quan sát và phòng tránh, nhưng mà ta theo cái dòng suy nghĩ đó nó quấn đi và nó áp lại. So at the time of the Buddha, there was a one story. So that the one Samnida was taking care of his uncle monk. One day his uncle monk was eating their lunch. He was sit nearby his uncle monk and he pulled their fan, take away the fly, or he killed the air to his uncle. So he is sitting. So while he was taking care of his uncle, taking away the fly, even the air. So here there's one thinking, right? The mind so quick. So one thing is saying that, oh, I know, staying that man, Samnida is so boring. So I would like to become a daily life. So then he think about daily life. Then in his imagination thinking, he met that one lady, then he married. Then finally he had the one baby. He had their son business. Then one day their wife cannot, they didn't get their baby. So their baby fall down from their cat. So then this man hit his wife with the death. It's dead. So but finally he hit his uncle's head with the fan. So then his uncle asked him, what are you doing? So he realized he was thinking that he was shameful and ran away from his uncle. Thế thì có một cái câu chuyện đó là có hai chú cháu, ông chú thì là cái vị tỳ kheo, thế còn chú cháu này là cái vị sa di. Thì cái vị sa di bao giờ cũng là phải phục vụ cho cái vị tỳ kheo. Thế thì một hôm thì ông chú tỳ kheo đó chắc là đang ngủ ăn gì đó, thế là ông cháu ngồi cầm cái quạt phe phẩy để ruồi. Thế thì trong lúc mà như vậy đâu thì là suy nghĩ nó sanh khởi. Thì ông nhìn thấy là cái cuộc sống này, cái cuộc sống là phạm hạnh, cái cuộc sống của cái vị sa di như thế này nó buồn quá. Thế thì sau đó thì ông mới thấy là nếu mà buồn như vậy thì thôi xả y, mà xả y rồi đó thì là ông mơ thấy là mình lấy vợ, lấy một cái cô gái về làm vợ. Mà khi mà đã có gia đình rồi thì phải có công ăn việc làm, thế là rồi là có một cái công việc làm. Tôi không có nhớ rõ cái câu chuyện này lắm. Thế nhưng mà sau đó thì do có một cái sự việc gì đó thì hai vợ chồng giận nhau, thì ông mới cầm sẽ sanh được con đúng không? Thế là người vợ sinh người vợ sinh đứa con, thế rồi là do sơ sẩy thế nào đó thì là làm cho đứa con bị té. Ông chồng này bực quá, vợ gì mà là không có đứa con cũng chăm sóc được, thế là lúc gậy ra quật vợ, thế là quật trúng ngay đi cái tỳ kheo chú. Thế thì lúc này thì mới bừng tỉnh dậy, ông chú mới hỏi làm cái gì vậy? Thế ông này mới sức tỉnh ra và thấy là xấu hổ quá và chạy đi mất. So you see how our mind is very quick. So that's why we don't need to worry, right? We only need to report when we observe how many times the one day the mind stop and you can go back to rising, falling. Thế thì ở đây khi mà quý vị quan sát như vậy đó thì chúng ta biết là đây là chúng ta khi mà biết được các cái suy nghĩ đó, thì các cái suy nghĩ đó nó dừng lại và rồi là chúng ta có thể quay trở về quan sát đối tượng chính là không sạch của mình. Càng chi tiết như vậy thì càng tốt. Also when you observe that pain, itchy, uncomfortable, so when you
observe that the pain increase or decrease or move to other place, that itchy increase or decrease, then move other place, or suddenly when you observe it, this fear stop. So when you observe what happened, the pain itchy decrease or increase, you need to describe. Ví dụ tương tự như vậy, nếu mà chúng ta quan sát cái đau thì chúng ta sẽ thấy là cái diễn tiến của cái đau đó như thế nào. Khi chúng ta ghi nhận cái đau thì cái đau nó giảm đi hay là nó tăng lên. Ví dụ là cái đau nó chỉ có đau một chỗ thôi, hay là nó đau chỗ này rồi là nó lại sinh khởi cái đau ở chỗ khác. Và khi cái đau mới nó sinh khởi ở cái nơi khác đó thì cái đau đó, cái diễn tiến của nó lại ra làm sao, nó tăng lên hay là nó giảm đi hay nó như thế nào. Như vậy là chúng ta cần phải quan sát một cách kỹ càng. When you have the good concentration, sometimes you even see that the pain start coming, that slowly the pain started. When you know that the pain became very, very strong, so very painful. When you know that, then if you can observe, know that then the strong pain slowly, gradually decrease, finally the pain slowly come down and disappear. You see very clearly. Thì nếu mà có cái xác định và cái sự việc quan sát tốt thì là quý vị sẽ thấy nguyên cả cái tiến trình khi mà cái cơn đau nó vừa xen khởi, ví dụ là cơn đau nó gia tăng. Thì khi mà nó đã gia tăng lên đến một cái điểm nào đó, chẳng hạn như một cái điểm, ví dụ là cơn đau đó nó sẽ giảm dần, và rồi cơn đau đó nó biến đi, không còn nữa. Nhưng mà để làm cái điều này là chúng ta đòi hỏi phải có một sự quan sát trung tâm, cái sức định chúng ta phải tốt. Even when you see the itchy, numbness, also for them at the end, like crawling. So when you observe sometimes, so you have to observe it because it is so itchy. So you have to scratch, then you move your hand, or sometimes you observe the itchy slowly decrease, or go away. Sometimes you have to move your hand, scratch. So whatever you do, you have to describe. Thế thì đến lúc mà quý vị quan sát về cái tê, cái buốt, hay là có những cảm giác như là cái con kiến hay là cái con vật gì đó nó bò, thì chúng ta cũng thấy là ví dụ như là cái ngứa chẳng hạn. Khi mà chúng ta có cái ngứa đó thì chúng ta quan sát nó ra làm sao, chúng ta quan sát để thấy được cái diễn tiến của nó và nó biến đi mất, hay là chúng ta quan sát nó lúc chúng ta thấy là nó gia tăng, thì rồi chúng ta lại thấy nó ngứa quá, mình không chịu được và có một cái ý muốn là đưa tay ra và cãi cái vùng bị ngứa. Thì như vậy là quý vị cũng phải quan sát toàn bộ cái này để rồi chúng ta có thể chính pháp. Also sometimes you see they're very heavy in your body, sometimes you feel very tight, sometimes you feel no breath, very hard to take the breath, then when you know that, then they're heavy, slowly decrease, go away, then sometimes they're tight, slowly release, then you feel comfortable, sometimes if you know that, but when you observe it, slowly you can breathe normally. So whatever you observe it, whatever you see, then you need to record. Như vậy là chúng ta cần phải quan sát bất kỳ cái gì mà nó xen khởi. Thì ví dụ như ở đây là chúng ta quan sát thấy về cái hơi thở, chúng ta thấy có những lúc là chúng ta thấy rõ được về hơi thở, có những lúc thì chúng ta là không còn thấy rõ nữa. Ví dụ trong thân chúng ta lúc thì nó căng, lúc thì nó cứng, nó nặng, lúc nó căng, sau một hồi sau thì là chúng ta cảm thấy cái căng đó không còn nữa, cái căng đó từ từ nó giảm đi, và khi mà cái căng đó nó tan biến không còn nữa thì là một cái cảm giác dễ chịu nó xanh khởi. Thế thì chúng ta có ghi nhận được một cái cảm giác như vậy hay không? Thì tất cả những cái chi tiết như vậy quý vị cần phải ghi nhận bất kỳ một cái hiện tượng nào nó xanh khởi trên thân và tâm của chúng ta, thì chúng ta cũng không được bỏ sót. Nhiệm vụ đây chúng ta phải ghi nhận bất kể cái hiện tượng nào xanh khởi trên tâm và thân của mình.
So in meditation, even you change your position, you select the itchiness. So this is not important for the teachers. The important is, what do you know? What do you know? And when you change your position, how do you change? Then you observe the mind, the movement, the body. When you select itchy, how do you observe your movement? That's what you need to describe. Rồi ở đây không phải là khi mà chúng ta gãi là rồi chúng ta nói là cái ngứa đó nó không còn, mà ở đây nó toàn bộ các cái tiến trình nó xảy ra như thế nào khi mà có cái ngứa, khi mà có cái ý muốn là gãi, thế rồi các cái hiện tượng liên quan khác, toàn bộ các cái tiến trình đó nếu mà nó sinh khởi, cho dù là nó ở trên thân hay là trên tâm của chúng ta thì chúng ta cũng đều phải quan sát từ đầu đến cuối tất cả cái ý muốn, những cái hiện tượng và sau đó nó diễn ra thêm thì chúng ta đều có thể ghi nhận và quan sát và rồi chúng ta có thể trình phát. When you see the image, seeing, hearing, smelling, tasting something, also when you know that what happening, the seeing keep coming or the seeing, hearing gradually decrease or go away. So whatever you know, sometimes you see, hear something, you like it, and you know that you like it, then the desire go away, something like that. Whatever you see, whatever you feel, whatever you know, just what do you see, what happened, that's you need to report. Thế rồi nếu mà chúng ta thấy một cái hình ảnh nào đó thì khi chúng ta ghi nhận nó thì là cái hình ảnh đó nó có biến đi không hay là cái hình ảnh đó nó vẫn còn đó. Rồi là có những cái mà khi chúng ta thấy một cái hình tượng nào đó, thấy một cái hình ảnh nào đó thì trong tâm của chúng ta nó khởi lên cái gì, chúng ta có thích hay không, hay là những cái cảm giác của chúng ta như thế nào. Và khi những cái cảm giác đó nó sinh khởi thì chúng ta có ghi nhận, chúng ta có hay biết được không. Thì chính vì cái lý do như vậy chúng tôi cũng muốn biết là trong cái quá trình quan sát của mình thì thiền sinh ghi nhận và quan sát các cái hiện tượng ra làm sao thì thấy xem là cái chánh niệm của họ tốt hay không, họ có khả năng nắm bắt và ghi nhận được các cái đối tượng khi nó sinh khởi hay không. When the yogi can report correctly, completely, then the teacher can understand immediately why you need more instruction, why you don't need. If you need more instruction, then the teacher explain to you what you should do. If you don't need, just asking you keep practicing. Keep practicing means you are practicing correctly. And if you need something, the teacher will explain. Thế thì nếu mà quý vị có thể trình bày một cách chính xác và rõ ràng như vậy thì nó sẽ giúp cho thiền sư có thể đưa ra được những cái chỉ dẫn. Thì lúc này thiền sư biết là cái thiền sinh đó có cần cái chỉ dẫn nào để giúp cho họ có được cái sự tiến bộ trong thiền tập, hoặc là cái cách quan sát của họ như vậy là đã đúng và tốt rồi và bây giờ họ tiếp tục duy trì cái cách quan sát như vậy. Chính vì vậy mà đòi hỏi cái người thiền sinh là phải có được cái sự chỉ pháp chính xác và rõ ràng, và trên cơ sở đó thì thiền sư sẽ đưa ra cái hướng dẫn tiếp theo hoặc là chỉ khích lệ thiền sinh là tiếp tục quan sát theo cái cách như vậy. Also, when you try to interview, you should not be nervous, you should not be worried because you don't know about the meditation. When you can do interview, then you can discuss, then you will understand what you need to do next. So this is really beneficial for you, for your practice. That's why, so when you have the good experience or bad experience, nothing really matter. Even if you sleepy or a lot, even if you wandering a lot, pain a lot, even you can say about 30 minutes, 45 minutes. So it's okay, but when you try to report, and when you need more instruction, then the teacher will explain to you how to do next. Thế thì khi mà chúng ta chỉ pháp như này thì xin quý vị chúng ta đừng có
lo lắng gì cả. Và cái việc chính pháp cởi mở sẽ giúp cho chúng ta hiểu được nhau hơn, và trên cơ sở của nhau thì thiền sinh sẽ giúp cho quý vị là các cái hướng dẫn để cho chúng ta tiếp tục thực hành. Vấn đề ở đây không phải là chúng ta thấy là mình có quá nhiều các cái suy nghĩ, các cái vọng tưởng, hay là rồi là chúng ta chỉ chính pháp là con hay bị mù gật, hay bị vọng tưởng, phóng tâm, hay bị trạo hối, vân vân. Thì những cái như thế này nó không quan trọng. Và cái vấn đề ở đây đó là sau khi đã trình bày một cách cởi mở về các cái kinh nghiệm của mình, thì thiền sư có thể giúp đưa ra những cái hướng dẫn để cho cái người thiền sinh đó có thể có được cái tiến bộ tiếp theo trong cái việc thực hành của mình. Sanyogi thought when they have to record every feelings. So when they have experience, maybe one day my akusla thinking, Pape, Ichi, Angamoro feeling, they thought this is not very good. Actually, meditation experience, every your meditation experience, co-experience, the other co-experience, doesn't matter. So because when you practice, you can see all, even at the time of the Buddha. There was a man, Viviya. So he was practicing in the mango garden. So he thought he also had the better of Akusla thinking, Kama Buddhaka, he had Akusla thinking. Then when he got the Buddha said, just practice, noted. This is the way we practice. Thế thì có những thiền sinh là người ta chỉ trình những cái kinh nghiệm tốt mà thôi. Thế còn những cái vọng tưởng, phóng tâm, những cái suy nghĩ bất thiện, rồi là đồ ngủ dã dưỡng, thì người ta cho rằng là đây là những cái kinh nghiệm nó không có được tốt, thì thôi người ta không có chỉnh. Thì tốt thì phô ra, xấu thì che lại. Mà một điều ở đây đó là cái kinh nghiệm hành thiền của chúng ta là nó phải có cả hai, cả tốt lẫn xấu. Thì vấn đề ở đây không phải là tốt xấu, mà vấn đề ở đây là chúng ta quan sát nó ra làm sao, cái cách thức chúng ta xử lý các cái kinh nghiệm này như thế nào. Thì ngay kể cả ở cái thời Đức Phật thì cũng vậy, có một cái vị tỳ kheo tên là Mekkiya, và khi ngài hành thiền trong cái khu vườn xoài thì có rất nhiều các cái suy nghĩ bất thiện nó khởi lên trong tâm của ngài. Thì ngài mới trình pháp với Đức Phật, thì Đức Phật mới chỉ dạy cho cái vị tỳ kheo Mekkiya này là hãy ghi nhận và quan sát các cái tâm của mình, các cái tâm bất thiện như vậy khi mà nó sinh khởi. Thì cái cách chúng ta làm như vậy. So I hope our yogi understand how to be born correctly. So practice carefully and report and in there I am meditation benefit from this retreat. Thế thì tôi cũng hy vọng là thông qua cái buổi hôm nay sẽ giúp cho quý vị thiền sinh để chúng ta có thể có được cái buổi chính pháp nó chính xác hơn, cụ thể hơn, và rồi trên cơ sở đó thì chúng ta sẽ có được những cái hướng dẫn phù hợp cho mình, giúp cho quý vị có được cái sự tiến bộ thiền tập trong khóa thiền này. Và xin chúc quý vị an vui một lần nữa. Cảm ơn toàn bộ quý vị.